Xung đột ở Đông Âu tiếp tục diễn biến phức tạp và khó lường. Kể từ ngày 10 tháng 10 tới nay, Nga không ngừng dùng máy bay không người lái và tên lửa tấn công cơ sở hạ tầng năng lượng của Ukraine. Trong khi đó, Romania, quốc gia chia sẻ Biển Đen với Nga và Ukraine, muốn thúc đẩy đàm phán để xung đột không lan ra vùng biển này. Tại Mỹ, giới chức nước này bày tỏ quyết tâm mang vận động viên Nga bỏ tù trở về nhà. Lãnh đạo Quốc hội Mỹ mới đây cũng gửi thư mời Tổng thống Israel tới phát biểu. Những thông tin đáng chú ý khác trên toàn cầu. Chuyên gia bi quan về kinh tế thế giới trong thời gian tới. Tân Thủ tướng cảnh báo kinh tế Ý suy thoái năm 2023. Mỹ tôn trọng quyết định can thiệp thị trường ngoại hối của Nhật. Một số người giàu Trung Quốc bi quan về tương lai sắp tới. Tất cả sẽ có trong chương trình Thời sự quốc tế ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình Thời sự quốc tế hôm nay. Sau đây là những thông tin chi tiết. Vào đêm ngày 25 tháng 10, tờ Kiev Independent cho biết, trong 24 giờ qua, Nga đã tiến hành 11 vụ không kích vào Ukraine bằng tên lửa và máy bay không người lái. Các mục tiêu cơ sở hạ tầng năng lượng tiếp tục bị tàn phá. Điều này đang gây ra nhiều hậu quả tiêu cực về xã hội. Ví dụ nhiều thành phố không có điện để dùng, ước tính 1/3 nhà máy phát điện trên toàn quốc đang bị hư hại. Tính từ ngày 10 tháng 10 đến nay, Nga đã tiến hành hơn 300 đợt không kích trên toàn lãnh thổ Ukraine bằng máy bay không người lái và tên lửa. Hai tỉnh Sumy và Dnipro bị tấn công với tần suất cao nhất, do dân nơi này tập trung nhiều cơ sở hạ tầng năng lượng, cũng như các kho chứa vũ khí đạn dược. Bộ Quốc phòng Ukraine thông báo, trong các đợt tập kích này, họ bắn hạ khoảng 70% máy bay không người lái của Nga. Tuy nhiên, 30% còn lại đánh trúng mục tiêu, cũng là cơn ác mộng tại nhiều địa phương. Để đối phó với các cuộc không kích này, chính phủ Ukraine liên tục kêu gọi sự viện trợ của cộng đồng quốc tế, nhất là những hệ thống phòng không mới nhất. Nhiều quốc gia cũng đã gửi cho Ukraine các hệ thống phòng không tiên tiến như Đức và Mỹ. Hội đồng Quốc phòng tối cao của Romania mới đây cho biết họ sẽ tăng tốc mua sắm trang thiết bị quốc phòng, cũng như đàm phán với Thổ Nhĩ Kỳ, Bulgaria và Georgia để đối phó với các tác động tiềm tàng từ cuộc xung đột ở Ukraine tới Biển Đen. Biển Đen rất quan trọng với việc vận chuyển ngũ cốc, dầu và các sản phẩm từ dầu mỏ. Vùng biển này được chia sẻ bởi Bulgaria, Romania, Georgia, Thổ Nhĩ Kỳ, Ukraine và Nga. Trong 8 tháng kể từ khi Nga tấn công Ukraine, Thổ Nhĩ Kỳ, Romania và Bulgaria đã tiến hành rà phá các quả mìn trôi dạt trên Biển Đen. Trong thông báo của Hội đồng Quốc phòng Romania có đoạn, các đề xuất với những quốc gia láng giềng nhằm duy trì hòa bình ở Biển Đen và tránh việc xung đột được mở rộng. Các đề xuất bao gồm tăng cường lực lượng vũ trang của Romania, đẩy nhanh chương trình mua sắm quân sự, tổ chức nhiều cuộc tập trận hơn của NATO, thúc đẩy đàm phán với các nước láng giềng ở Biển Đen và phát triển các dự án kết nối trong khu vực Biển Đen. Thông báo không cung cấp thông tin chi tiết về vụ mua sắm quân sự, như mua những vũ khí gì và mua từ đâu. Romania có biên giới dài 650 km với Ukraine, là nơi có hệ thống phòng thủ tên lửa đạn đạo của Mỹ. Tính đến nay, nước này có một nhóm chiến đấu thường trực của NATO đóng quân. Khoảng 2,65 triệu người Ukraine đã chạy sang châu Âu qua ngã Romania trong 8 tháng kể từ khi chiến tranh bắt đầu. Ukraine đã gửi hơn 5 triệu tấn ngũ cốc đến cảng Constanta ở Biển Đen của Romania để nhờ xuất khẩu dùm kể từ ngày 24 tháng 2 và hơn 5,5 triệu tấn các sản phẩm khác bao gồm cả quặng sắt. Mỹ sẽ tiếp tục hợp tác với Nga để đưa ngôi sao bóng rổ Brittney Griner hiện đang bị bỏ tù trở về nước càng sớm càng tốt. Cố vấn an ninh quốc gia của Nhà Trắng, ông Jake Sullivan cho biết như vậy sau khi tòa án Nga tuyên án 9 năm tù với cô vào ngày 25 tháng 10. Ông Sullivan nói, chúng tôi biết thông tin từ Nga rằng Brittney Griner sẽ tiếp tục bị giam giữ một cách sai trái trong những hoàn cảnh không thể chấp nhận được, sau khi phải trải qua một thủ tục tư pháp chưa đáng tin vào hôm 25 tháng 10. Chúng tôi sẽ tiếp tục hợp tác với Nga thông qua mọi kênh hiện có và nỗ lực hết sức để đưa Brittney về nước, cũng như hỗ trợ vận động cho những người Mỹ khác bị giam giữ ở Nga, bao gồm cả Paul Whelan. Phát biểu với báo giới, sau khi tòa phúc thẩm ở Nga giữ nguyên án tù 9 năm với Griner, luật sư Alexander Boykov của cô nói, chúng tôi hy vọng rằng một cuộc trao đổi tù nhân có thể xảy ra. Nhóm pháp lý sẽ nói chuyện với cô Griner trong vài ngày tới và quyết định xem cô có muốn theo đuổi một kháng cáo nữa hay không. Trong khi đó, Tổng thống Joe Biden cho biết Mỹ đang liên lạc thường xuyên với Nga về trường hợp của vận động viên Brittney Griner, ngôi sao bóng rổ của Hoa Kỳ bị giam giữ tại Nga sau khi cô bị bác đơn kháng cáo bản án 9 năm tù vì tội buôn lậu hàng không cho phép. Ông nói, chúng tôi thường xuyên liên hệ với nhà chức trách Nga để làm sao đưa Brittney và những người khác ra ngoài. Cho đến nay, chúng tôi không nhận được nhiều phản ứng tích cực, nhưng chúng tôi sẽ không dừng lại. Ông Biden cũng cảnh báo Moscow
không nên sử dụng vũ khí hạt nhân sau khi Nga nói tại Liên Hợp Quốc rằng họ tin Ukraine đang lên kế hoạch cho một quả bom bẩn, cáo buộc mà các quan chức phương Tây bác bỏ. Ông nói Nga sẽ phạm một sai lầm cực kỳ nghiêm trọng khi sử dụng vũ khí hạt nhân chiến thuật. Đó sẽ là một sai lầm nghiêm trọng. Chủ tịch Hạ viện Nancy Pelosi và lãnh đạo phe đa số tại Thượng viện Chuck Schumer mới đây đã mời Tổng thống Israel Isaac Herzog tới phát biểu tại một cuộc họp chung của Quốc hội. Bà Pelosi và ông Schumer cho biết trong một bức thư gửi Tổng thống Herzog hôm thứ Ba 25 tháng 10 rằng họ hy vọng Quốc hội sẽ có dịp để nghe ý kiến của ông ấy như một cột mốc lịch sử và sự vui mừng nhân kỷ niệm 75 năm thành lập nhà nước Do Thái. Trong bức thư có đoạn, nhân dịp trọng đại này đối với nhân dân và nhà nước Israel để ghi nhận mối quan hệ đối tác sâu sắc giữa hai quốc gia của chúng ta. Thay mặt lãnh đạo lưỡng đảng, lưỡng viện của Quốc hội, chúng tôi mời ngài phát biểu tại một cuộc họp chung. Lời mời được đưa ra khi ông Herzog đến thăm thủ đô Washington để gặp Tổng thống Biden và các quan chức hàng đầu khác của Hoa Kỳ. Bà Pelosi và ông Schumer cho biết Tổng thống Harry Truman công nhận Israel ngay sau khi nước này thành lập là một điểm đáng tự hào đối với Hoa Kỳ. Bà Pelosi nói, kể từ thời điểm quan trọng đó, Hoa Kỳ và Israel đã chia sẻ mối quan hệ không thể phá vỡ, bắt nguồn từ an ninh chung, các giá trị chung và tình hữu nghị. Chính quyền Tổng thống Truman công nhận quốc gia Trung Đông vào cùng ngày năm 1948 khi một chính phủ lâm thời tuyên bố chuyển thành nhà nước Israel. Theo một số cuộc thăm dò với các chuyên gia kinh tế được Reuters thực hiện gần đây, phần lớn đều cho rằng kinh tế toàn cầu đang tiến gần hơn đến suy thoái khi nhiều nền kinh tế lớn cắt giảm tăng trưởng cũng như các ngân hàng trung ương tăng lãi suất để kìm lạm phát. Một điểm sáng là hầu hết các nền kinh tế lớn đang trong thời kỳ suy thoái hoặc đang tiến vào một cuộc suy thoái đều bắt đầu với tỷ lệ thất nghiệp tương đối thấp so với các đợt suy thoái trước đó. Cuộc thăm dò mới nhất cho thấy khoảng cách giữa tỷ lệ tăng trưởng và tỷ lệ thất nghiệp là nhỏ nhất trong 4 thập kỷ. Mặc dù điều đó có thể làm giảm cường độ suy thoái, nhưng cũng có thể khiến lạm phát tăng cao và lâu hơn so với dự kiến. Phần lớn các ngân hàng trung ương toàn cầu đang đi hơn 2/3 chặng đường so với lãi suất kỳ vọng cuối cùng, nhưng lạm phát vẫn cao hơn nhiều so với mức mong muốn của họ. Sau khi chậm trễ trong giải quyết vấn đề lạm phát, các ngân hàng trung ương toàn cầu đã dành phần lớn thời gian trong năm nay để tăng lãi suất. Hầu hết các nhà kinh tế và ngân hàng trung ương đều cho rằng sẽ có nhiều việc phải làm trong năm tới. Ông Michael Every, chiến lược gia toàn cầu tại Rabobank cho biết, nguy cơ suy thoái toàn cầu là những gì mọi người nói và đã trở thành xu hướng chủ đạo trong các dự báo. Tôi nghĩ điều đó là không có gì phải bàn cãi khi nhìn vào xu hướng ở tất cả các nền kinh tế chủ chốt. Tỷ lệ thất nghiệp thấp cũng là một vấn đề, bởi càng lâu, lạm phát càng mạnh, các ngân hàng trung ương sẽ cảm thấy rằng họ có thể tiếp tục tăng lãi suất. Trong số 22 ngân hàng trung ương được thăm dò ý kiến lần này, chỉ có 6 ngân hàng dự kiến đặt mục tiêu kiềm chế lạm phát vào cuối năm sau. Đó là sự tụt xuống so với cuộc khảo sát vào tháng 7, nơi 2/3 trong số 18 ngân hàng trung ương dự kiến sẽ đạt được các mục tiêu đề ra. Theo các nhà phân tích tại ngân hàng Deutsche Bank, lịch sử không bao giờ lặp lại một cách chính xác, nhưng vì dự báo lạm phát nói chung rất kém trong 18 tháng qua, chúng ta nên hỏi điều gì thường xảy ra khi lạm phát vượt quá các ngưỡng giới hạn. Trong khi đó, thị trường trái phiếu và cổ phiếu toàn cầu đang gặp khó khăn khi đồng đô la Mỹ ở mức cao nhất trong nhiều thập kỷ trên thị trường ngoại hối. 70% các nhà kinh tế, tức 179 trong số 257 người được khảo sát cho biết khả năng thất nghiệp tăng mạnh trong năm tới là từ thấp đến rất thấp, nhấn mạnh quan điểm phổ biến của nhà dự báo rằng đây sẽ không phải là một cuộc suy thoái gây tác động kinh hoàng. Tăng trưởng toàn cầu được dự báo sẽ chậm lại còn 2,3% trong năm 2023, từ mức 2,9% trong năm nay, tiếp theo là mức phục hồi đến 3% vào năm 2024. Hơn 70% các nhà kinh tế cho biết cuộc khủng hoảng chi phí sinh hoạt ở nhiều nước sẽ tồi tệ hơn trong 6 tháng tới, trong khi chu kỳ lạm phát có tính chất toàn cầu trở nên tồi tệ hơn do giá năng lượng tăng. Sau khi Nga tấn công Ukraine vào ngày 24 tháng 2, nó sẽ phần lớn phụ thuộc vào việc Cục Dự trữ Liên bang Hoa Kỳ Fed có khả năng tăng lãi suất cao hơn bao nhiêu. Fed dự kiến sẽ tăng lãi suất 75 điểm cơ bản lần thứ 4 liên tiếp vào ngày 2 tháng 11 và các nhà kinh tế nói rằng Fed không nên tạm dừng cho đến khi lạm phát giảm xuống một nửa các mức hiện tại. Trung Quốc, nền kinh tế lớn thứ hai thế giới, dự kiến sẽ tăng trưởng 3,2% vào năm 2022 và thấp hơn nhiều so với mục tiêu 5,5% và cũng thấp hơn nhiều so với tốc độ tăng trưởng trước đại dịch. Nếu không tính đến mức tăng ít ỏi 2,2% sau khi Covid-19 bùng phát năm 2020, thì đó sẽ là con số tăng trưởng thấp nhất kể từ năm 1976. Kinh tế Ấn Độ cũng được dự báo sẽ tăng trưởng dưới mức tiềm năng trong 2 năm tới
với mức trung bình 6,9% trong năm tài chính 2022-2023 và 6,1% trong năm tới. Nền kinh tế khu vực đồng euro dự kiến sẽ tăng trưởng 3% trong năm nay, nhưng đi ngang vào năm 2023 trước khi mở rộng 1,5% vào năm 2024. Chính phủ mới của Ý phải đối mặt với nhiều thách thức khó khăn nhất kể từ Thế chiến thứ hai và nền kinh tế có thể chìm vào suy thoái trong năm 2023. Tân Thủ tướng Giorgia Meloni cho biết như vậy vào hôm thứ Ba, 25 tháng 10, trong bài phát biểu đầu tiên trước Quốc hội. Bà Meloni nói chính phủ sẽ phải chi rất nhiều vào việc kiềm chế tác động của cuộc khủng hoảng giá năng lượng, có nghĩa là họ sẽ phải trì hoãn một số kế hoạch tiêu dùng ngân sách năm 2023. Bà cho rằng Liên minh Dân tộc chủ nghĩa cánh hữu của mình sẽ đảm bảo quyền sở hữu công đối với cơ sở hạ tầng chính, chẳng hạn như đường ô tô và sân bay. Bà cũng hứa sẽ cắt giảm thuế dần dần với các loại chi phí đường bộ. Bà trích dẫn một dự báo từ Quỹ tiền tệ quốc tế IMF dự đoán rằng nền kinh tế Ý sẽ giảm 0,2% vào năm 2023. Tuy nhiên, Bộ Tài chính Ý lại lạc quan hơn, hy vọng mức tăng trưởng là 0,6% trong dự báo gần đây nhất. Bộ trưởng Tài chính Hoa Kỳ Janet Yellen tôn trọng lập trường của Nhật Bản về việc không tiết lộ liệu nước này có can thiệp vào thị trường ngoại hối hay không và can thiệp như thế nào. Một quan chức tiền tệ hàng đầu của Nhật Bản cho biết vào hôm thứ Tư 26 tháng 10, đồng thời nói thêm rằng ông liên lạc chặt chẽ với Hoa Kỳ mỗi ngày. Thứ trưởng Tài chính Masato Kanda đưa ra bình luận đó sau khi truyền thông trong nước đưa tin trong tuần này rằng Nhật Bản đã không đạt được sự đồng ý của Hoa Kỳ đối với sự can thiệp đáng ngờ của họ trên thị trường ngoại hối vào cuối tuần trước, khi đồng yên chạm mức thấp nhất trong 32 năm. Ước tính 1 đô la Mỹ đổi được gần 152 yên. Điều đó đã dấy lên suy đoán rằng Nhật Bản và Hoa Kỳ có thể mâu thuẫn về chính sách tiền tệ. Điều này sẽ gây khó khăn cho việc can thiệp sâu hơn. Các nhà lãnh đạo tài chính G7 đưa ra nguyên tắc ngầm rằng họ phải thông báo cho các đối tác khi can thiệp vào thị trường. Ông Kanda nói tiếp, chúng tôi sẽ theo dõi thị trường để xem liệu có bất kỳ động thái nào quá đáng, gây mất ổn định không và sẽ tiếp tục thực hiện các bước quyết định khi cần thiết. Bộ trưởng Tài chính Yellen hiểu và tôn trọng lập trường của Nhật Bản. Chúng tôi đánh giá cao điều đó. Bộ trưởng Tài chính Nhật Shunichi Suzuki cũng cho biết vào hôm thứ Ba 25 tháng 10 rằng họ thường giao tiếp chặt chẽ với Hoa Kỳ và cả hai đã tái khẳng định thỏa thuận của G7 về tiền tệ. Kể từ khi can thiệp mua đồng yên vào ngày 22 tháng 9, các nhà chức trách Nhật đã giữ kín không cho biết liệu họ có tiếp tục can thiệp thị trường tiền tệ hay không, mặc dù các nguồn tin cho biết sự can thiệp đã được tiến hành lén lút vào cuối tuần trước. Nhật Bản đã chi tổng cộng 9,2 nghìn tỷ yên, tương đương 62 tỷ đô la Mỹ kể từ tháng trước, để nâng giá trị đồng tiền của mình. Vào sáng thứ Tư 26 tháng 10, đồng đô la Mỹ đã suy yếu hơn trong bối cảnh nhiều dấu hiệu cho thấy việc tăng lãi suất của Cục Dự trữ Liên bang Fed đang làm chậm kinh tế Mỹ. Đồng đô la Mỹ đạt mức cao nhất trong 32 năm so với đồng yên là 1 đổi 151,94 vào thứ Sáu tuần trước. The Financial Times đưa tin, một số người giàu ở Trung Quốc có kế hoạch chuyển ra nước ngoài sinh sống khi viễn cảnh về kinh tế có thể tiếp tục tiêu cực và khó đạt được bước tiến lớn trong nhiệm kỳ thứ 3 của Chủ tịch Tập Cận Bình. Vào cuối tuần trước, ông Tập đã củng cố vị trí là nhà lãnh đạo quyền lực hạt nhân, tiếp tục là người lãnh đạo đảng và quân ủy trung ương trong 5 năm tiếp theo. Ông David Lesperance, một luật sư tại châu Âu, người đã từng làm việc với các gia đình giàu có ở Hồng Kông và Trung Quốc nói rằng việc ông Tập mở rộng quyền lực của mình ngoài 2 nhiệm kỳ là một điểm nhấn cho giới thượng lưu kinh doanh. Bây giờ khi vị thế đã vững, có thể ông sẽ tiếp tục hạn chế quyền lực của những tập đoàn khổng lồ như đã làm trong năm 2020 và 2021, thậm chí với quy mô lớn hơn. Ông Kia Meng Long, đối tác cấp cao của Dental-Rodic, một công ty luật Singapore có 6.000 nhân viên tại Trung Quốc cho biết, các yêu cầu mới về kiểm soát tài sản cá nhân và doanh nhân đã được ban ra, khiến nhiều người không thoải mái. Ông nói thêm rằng, Hồng Kông từ lâu là điểm đến ưa thích của giới giàu có và thượng lưu Trung Quốc, đã trở nên kém hấp dẫn khi các quy tắc về an ninh được thực thi nghiêm ngặt. Ông Lesperance cho biết, nhiều khách hàng của ông đã dành nhiều năm để chuẩn bị xuất cảnh khỏi Trung Quốc, chuyển vốn hợp pháp đến các khu vực tài phán nước ngoài an toàn và sắp xếp nơi cư trú thay thế, cũng như quốc tịch mới bên ngoài Trung Quốc cho gia đình của họ. Ông nói, người Trung Quốc không chỉ lo lắng về những tin đồn về việc áp thuế tài sản để đóng góp cho sự thịnh vượng chung, họ cũng ngày càng quan tâm đến sự an toàn cá nhân của mình, ngay cả khi đã rời đi. Nhưng nỗi lo sợ đó đã trở nên rộng lớn hơn sau khi một loạt những người nổi tiếng bị điều tra hoặc tạm ẩn náu trong thời gian qua, như người sáng lập Alibaba là tỷ phú Jack Ma, chuyên gia đầu tư tài chính Xiao Jianhua, hay ông trùm bất động sản Whitney Duan. Các công ty tư vấn nhập cư ở Thượng Hải và Bắc Kinh đã báo cáo lượng đơn xin cấp thẻ xanh Mỹ cho những người giàu đã tăng đột biến trong thời gian gần đây. Chương trình thời sự quốc tế của chúng tôi đến đây là kết thúc. Chân thành cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những số tiếp theo.